chào mọi người, video này sẽ hướng dẫn cho những ai chưa biết về ứng dụng tuyệt vời mang tên là Google Translate. Ứng dụng này như tên gọi là Google Dịch. Và chức năng ở đây là chức năng dịch ảnh mà mọi người chưa khai thác hết. Thì video này sẽ hướng dẫn cho mọi người chức năng dịch ảnh để chỉ cần với một chiếc điện thoại thôi, mọi người có thể đọc hiểu bất kỳ ngôn ngữ nào, hướng dẫn sử dụng của bất kỳ loại sản phẩm nào. Làm sao để chúng ta có thể đọc hiểu những hướng dẫn của chúng mình như vậy? Chỉ cần điện thoại vào Google Translate với 3 giây. Hey Siri, open Google Translate. Đây là giao diện của Google Dịch thì mọi người có thể nhìn thấy bằng chức năng dịch ảnh. Thứ hai là dịch viết tay, thứ ba là dịch điện thoại, và thứ tư là dịch bằng giọng nói. Thì ví dụ bây giờ chúng ta hãy vào dịch ảnh, thị phạm luôn cho mọi người xem khi chúng ta mở chức năng dịch ảnh. Và đây là một cái xé thì Google sẽ dịch luôn này. Tinh chất chống nắng, mọi người thấy chưa? Sẽ dịch như thế này thì đương nhiên là khi mà bắt ấy, thì mọi người đặt điện thoại như thế nào để nó bắt được chữ nét cho mọi người đọc được chưa? Có bất thường bla bla bla. Đó, còn cái chức năng thứ hai là cái scan này. Thì cái chức năng cái gọi là ở giữa thì cái chức năng này thì sẽ là mọi người ấn scan thì Google sẽ tự quét cái phần này, và sau đó thì mọi người miết tay như thế này từng phần một. Nếu mà mọi người không muốn đọc tất cả văn bản viết tay từ phần một như thế này thì là dịch sẽ là như thế này, qua đây để đó. Và cái thứ ba là import, tức là mọi người chụp ảnh của cái văn bản này hoặc là ai đó gửi cho mọi người một cái văn bản thì mọi người import ở cái phần ảnh này, và Google cũng sẽ quét và đưa ra kết quả. Mọi người phải tô đậm tô đen cái phần này sẽ nhìn thấy bản dịch ở đây. Tất nhiên là nó sẽ không phải dịch giống như người dịch, nhưng mà chúng ta cũng sẽ hiểu được một cách đại khái là ý nghĩa của nó như thế nào. Thứ hai là dịch handwriting này, mọi người ví dụ như là nếu như mà học tiếng Nhật thì dịch viết vào đây, hoặc tiếng Nhật, tiếng Trung, tiếng Hàn thì viết vào đây thì quên mất phải xóa ngay đi. Đó là chữ này, đấy là handwriting, dịch bằng viết tay. Và tiếp theo là dịch bằng gì ta? Dịch bằng hội thoại. Koreo wa nan desu ka? Cái gì đây? Cho hỏi đường tới ga Tokyo. Tokyo eki e no michijin o oshiete moraemasu ka? Đó, khi mà mọi người đi du lịch hoặc là những gì đó dùng ngay Google Translate, không cần phải tải bất kỳ một cái app gì khác. Ví dụ như là dịch voice. Muko o oshiete kudasai. Đó, đây là 4 cái chức năng của Google Dịch mà nhiều người chưa có